Cảm ơn các bạn quay lại với Phương Kitchen. Thật ra kênh của Phương là về ẩm thực Hàn Quốc nữa, nhưng mà dạo này mình làm rất là nhiều các món bánh mà bỏ bê về ẩm thực Hàn Quốc. Nhiều bạn cũng rất là than phiền. Hôm nay là mình sẽ làm một món kim chi và mình sẽ nêm nếm khẩu vị theo người Việt Nam. Có nghĩa là cái vị mặn của nó sẽ giảm bớt chút xíu và tăng thêm chút xíu vị ngọt. Và còn thêm nguyên liệu gì nữa mời các bạn đón xem. Ở đây Phương có 2 cái bắp cải cân lượng là 2,5 kg. Thì mình sẽ lựa những cái bắp cải nào mà nó có cái độ chắc và nặng nha, nó không có được xốp và mềm. Trước tiên là mình sẽ làm ướp cải bằng cái tỷ lệ muối nước là 1:10. Phương cho vào đây là 100g muối hạt và 1 lít nước. Hòa tan muối cho đều, sau đó mình sẽ chẻ cải làm đôi. Mình chỉ chẻ cái phần gốc thôi, sau đó các bạn phải tách từ dưới tách lên trên ngọn để cho cái cải của mình không có bị vụn. Mình không có dùng dao và mình cắt làm đôi nha, mà mình chỉ tách cái phần gốc và mình bẻ ra thôi. Đây là cái bí quyết mà Phương đã có nói rất là nhiều lần trong các video clip mà hướng dẫn làm kim chi lần trước. Kim chi Việt Nam thì Phương sẽ cắt nhỏ nó ra ướp gia vị, nhưng mà trong công đoạn muối thì mình sẽ để cho nó thành một cái tảng to như vậy. Tiếp theo là mình cần có là 120g muối hạt để mình lát nữa mình sẽ muối riêng vào từng lá. Các bạn nên dùng muối biển thì tốt hơn, không dùng muối iốt nha. 120g muối này các bạn phải phân phát đủ, làm sao cho đủ cái lượng 2,5 kg cải thảo này. Không dùng nhiều hơn và cũng không có dùng ít hơn. Chủ yếu là mình sẽ rải muối vào trong cái phần gốc. Cái phần lá thì không có quan trọng lắm. Và nhớ là đừng có bỏ quên một cái lá nào hết nha. Cải mà không có đủ muối thì nó sẽ bị úng và kim chi sẽ không có ngon. Thỉnh thoảng thì các bạn trở đều. Mình sẽ để cải muối ở đây khoảng chừng 7 đến 8 tiếng đồng hồ. Thường là mình bắt đầu buổi sáng tới buổi chiều. Các bạn thấy nè, nó ra nước muối rất là nhiều. Cái cải nó sẽ đục và có một cái độ dẻo. Bây giờ mình sẽ bắt đầu rửa cải. Mình sẽ rửa khoảng chừng 3 lần nước cho là sạch muối. Khi mà mình tách cái bẹ cải đúng kỹ thuật á, thì cái lúc này không có nhiều những cái miếng cải vụn nó rớt ra. Khi mà mình xếp lên rổ thì mình sẽ để úp cho cải nó nằm sắp xuống và cái phần lá sẽ nằm bên dưới. Phương là thường để trong tủ mát, tủ lạnh và cho cải ráo, hoặc là các bạn để nhiệt độ phòng nếu mà khí hậu mát. Cứ như vậy thì mình để đến sáng ngày hôm sau Phương mới làm thì cái nước nó sẽ ra rất là nhiều. Bây giờ thì mình mới cắt nhỏ cải. Cái phần bên trong nó nhỏ thì mình không cần cắt, chỉ có những cái bẹ bên ngoài thì mình nên cắt nhỏ hoặc là mình chẻ dọc. Các bạn nghĩ là tại sao mình không cắt nhỏ trước rồi mình muối cho nó dễ, nhưng mà thật ra không dễ đâu. Các bạn để nguyên một bẹ muối thì nó sẽ dễ cho các bạn rửa hơn và đỡ cực hơn, và cái miếng cải của mình nó không có bị dập. Trong cái quá trình rửa thì nếu mà đã cắt nhỏ từ đầu thì nó rất là dễ bị úng. Bây giờ sang phần nguyên liệu làm nước sốt thì Phương sẽ dùng trái lê Đức hoặc là lê Hàn Quốc cũng được. Lê Đức thì nó ngọt hơn. Mình sẽ sử dụng ở đây là hơn 1/4 trái lê là khoảng 60g. Một trái ớt sừng. Ớt sừng có cái hương vị rất là ngon và cho màu kim chi cũng rất là đẹp. 1/4 củ hành tây trắng to 40g, 20g gừng, 60g tỏi. Các bạn muốn làm chính xác hương vị như Phương hướng dẫn thì các bạn nên có cái cân để mình cân từng nguyên liệu nha. Ở đây Phương có thêm 2 muỗng canh cơm nóng thì sẽ tầm là 40g. Mọi lần thì mình hay nấu cháo nếp nhưng mà hôm nay mình dùng cơm. Sang phần nguyên liệu nước sốt thì Phương sẽ có 40g sweet chili sauce. Thì đây là cái phần nước sốt ớt Thái, ở Việt Nam gọi là sốt Thái, nó có cái vị ngọt nhiều hơn. Chili garlic sauce, sốt tỏi ớt xay của hiệu Lee Kum Kee. Một muỗng canh tầm 15g. 40g nước mắm Phú Quốc hoặc là nước mắm nhĩ, nước mắm ngon. Ở đây Phương có nguyên liệu là nước mơ siro mận hoặc là siro mơ của Hàn Quốc, nhưng mà cái này thực sự là rất là khó kiếm, không có các bạn cho qua.
Hoặc là các bạn cứ sử dụng một cái loại nước siro nào mà nó có vị ngọt ngọt chua chua để thay thế. Ở đây thì Phương sẽ dùng 20g. Kim chi khẩu vị Việt Nam thì Phương sẽ sử dụng mắm tép đồng quê của miền Nam mình 20g. Để tạo vị ngọt thì mình sẽ dùng 1 muỗng canh đường cát trắng. Nếu không có dùng nước siro mơ như Phương thì các bạn tăng lượng đường lên là 1,5 muỗng. Còn về các nguyên liệu khô để cho vào kim chi thì mình sẽ có 1 chén bột ớt. Các bạn nên sử dụng bột ớt Hàn Quốc. Bột ớt rất là quan trọng trong làm kim chi. Bột ớt ngon thì kim chi mới ngon. Bột ớt có 2 loại không mịn lắm và một loại thật là mịn. Thì Phương thường kết hợp cả 2 loại này. Tùy theo cái độ cay các bạn thích, nhưng mà thực ra kim chi cần phải có một cái lượng bột ớt chuẩn để nó lên màu đẹp, chứ không thôi là nó tái tái đen đen không có đẹp các bạn. Bây giờ Phương sẽ cho các nguyên liệu rau củ vào cối xay và mình xay nhuyễn. Trước tiên là mình chỉ xay không như vậy. Đến một cái độ nhuyễn tương đối thì lúc này mình mới cho cái phần sốt ướt vào đây. Nếu các bạn cho phần sốt ướt từ đầu thì nó sẽ rất là khó nhuyễn. Như là các loại nước mắm, nước mơ ngâm, mắm tép, sốt ớt. Bây giờ mình sẽ cho vào và tiếp tục xay. Hôm nay cái công thức này là khẩu vị Việt Nam, có nghĩa là cái vị ngọt của nó nhiều hơn so với kim chi Hàn Quốc. Kim chi Hàn Quốc họ thường làm rất là mặn, tại vì muối giống như là một cái chất bảo quản giúp cho kim chi được giữ lâu, cho nên là họ phải làm rất là mặn. Các nguyên liệu để mình cho vào trộn ở đây Phương có nữa là 4 đến 5 cọng hành lá, nửa củ cà rốt và 100g hẹ. Mình cũng sắc khúc. Bột ớt thì Phương dùng gấp đôi cái lượng các bạn thấy trên màn hình nha, tại vì lát nữa mình sẽ phải cho thêm. Để kim chi có màu đẹp thì mình trước tiên sẽ nhuộm cải thảo với bột ớt, trộn đều và cho nghỉ ở đây khoảng chừng 15 phút thì mình mới cho tiếp các phần nước sốt. Công thức này các bạn nên làm số lượng ít như Phương, khoảng 2 đến 3 kg thôi, không làm nhiều. Tại vì mình không thể nào mà ăn nhanh được. Và kim chi này so với kim chi công thức chuẩn vị Hàn Quốc thì mình không có để được lâu. Tại vì mình ướp rất là nhiều nước sốt và chất ngọt trong đây. Cho phần hẹ, hành lá, rau củ và mình xới đều. Chỉ là xới và xóc đều chứ mình không có nhồi bóp nha các bạn. Phương quên nữa là mình có thể cho chút xíu bột ngọt nếu các bạn ăn được bột ngọt nha. Ở Hàn Quốc các bạn kiếm mua cái dạng gọi là new sugar. Tiếng Việt thì mình không biết gọi là cái gì, nhưng mà người Hàn Quốc thường sử dụng để trong muối kim chi để tránh sử dụng quá nhiều đường khiến cho kim chi dễ bị lên nhớt. Tốt nhất là mình nên sử dụng một cái thố thủy tinh đựng kim chi để có mùi vị ngon hơn. Kim chi khi lên men thì còn có những cái sự lên men của gạo, của rau củ, tỏi, ớt. Cho nên là nếu mà mình ăn liền thì cũng được. Có những bạn thích ăn liền, nhưng mà Phương thì thích có một cái độ chua sau khoảng chừng 1 tuần. Mình phải cho kim chi lên men ở nhiệt độ phòng. Ở khí hậu nóng thì tầm 1 ngày, khí hậu lạnh thì sẽ tầm 2 ngày. Sau đó mình cho vào tủ lạnh. Sau 1 ngày nhiệt độ phòng thì kim chi có ra nước. Cái này là hoàn toàn bình thường. Cái nước này mình sẽ trộn đều lên một lần nữa trước khi cất vào tủ lạnh. Phần nước này nó sẽ rút trở vô. Không có sao hết các bạn. Gọi là kim chi khẩu vị Việt Nam chứ ông xã mình là người Hàn, ông rất là thích luôn. Ở Hàn Quốc kim chi rất là đa dạng, mỗi vùng miền sẽ có khẩu vị khác nhau. Phương đã có rất là nhiều công thức chia sẻ và đây cũng là một cái khẩu vị mới và mình thấy cũng rất là ngon, hợp với lại người Việt Nam mình. Các bạn cứ thử xem sao và cho Phương biết cảm nhận. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong video clip tuần sau.